Ngày nhập học đại học, mình cố ý nhờ bố sắp xếp để đội xe dâu đến do si đưa mình dừng ở chỗ kín đáo. Thậm chí lúc tự giới thiệu, mình bảo mình đến từ gia đình nông thôn, nhà phải bán nhà để mình đi học đại học. Ai ngờ bạn cùng phòng lại trêu mình. Chỉ là một đứa từ quê lên thôi mà. Đi học mà cũng phải bán nhà mới đủ tiền à. Mình ngờ ra, nhà mình kinh doanh bất động sản. Không bán nhà thì bán gì đây? Ngày khai giảng ấy, thấy sắp đến trường rồi. Mình vội bảo bố dừng xe. Đến đây thôi bố ơi, để người ta thấy thì không hay lắm. Mình nói một câu, bố ngồi ở ghế lái. Nhìn mình qua gương chiếu hậu một cái. Cẩn thận nhé. Có chuyện gì thì gọi cho mẹ. Đứng bên đường, mình nhìn xe bố phóng đi mất hút. Khói xe bay mù mịt, mình bất đắc dĩ xách cái vali nặng trịch. Bước vào ký túc xá, một bạn nam ăn mặc rất khác người, ngồi trên ghế ra lệnh. Hai người khác thì lo lắng chạy qua chạy lại, vừa thấy mình bước vào. Cậu ta lập tức hét lên, trời ơi, trên mặt cậu là cái gì thế, bẩn quá đi. Cậu ấy lấy tay bịt mũi liên hồi. Đừng vào đây nhé. Mình bị dị ứng mất. Mình ngẩn ra, đặt vali xuống rồi vào phòng rửa mặt. Trời đất ơi, mặt mình bị khói xe bám thành một vòng đen xì. Mình vội rửa mặt sạch sẽ. Khi bước ra ngoài, hai bạn cùng phòng khác đã đến đủ. Ba người đang rôm rả giới thiệu bản thân. Trời ơi, cậu giàu quá đi. Đây là đồng hồ Lanvin mới nhất đúng không? Bạn nam khác người kia đầy vẻ khoe khoang. Thường thôi, bố mình tặng quà sinh nhật đấy. Ngưỡng mộ ghê luôn. Thấy mình bước ra, ba người dừng nói chuyện. Quay sang mình, lần lượt giới thiệu một lượt. Bạn đeo đồng hồ tên là Từ Khôn. Hình như là con nhà giàu ở đây. Dù trong mắt mình thì chưa tới mức đại gia. Còn cậu thì sao, Lý Mặc? Nhà cậu làm gì? Bạn cùng phòng Trương Vân Giật hỏi mình. Mình khiêm tốn đáp, nhà mình làm xây dựng. Từ Khôn bĩu môi nhìn mình, liếc một cái, thì ra là làm công trình thôi mà. Cũng đem ra khoe được à? Lại còn làm xây dựng nữa chứ? Lời này nghe hơi chói tai. Nhưng mình vẫn không nói gì. Dù sao cũng là ngày đầu nhập học. Cố gắng hòa thuận với bạn cùng phòng vậy. Một câu trêu đùa thì cũng chẳng sao. Ai ngờ Từ Khôn không chịu dừng lại. Vừa vào đã bẩn thỉu lem luốc. Chắc bố cậu chở cậu tới bằng xe công nông hả? Hai bạn cùng phòng bên cạnh không nhịn được bật cười. Mình ngồi xuống chỗ của mình. Trước khi nhập học còn định làm bạn với họ. Nhưng giờ thì thôi, bỏ đi. Mình không thiếu bạn đâu mà. Không thấy thì không bực. Mấy ngày sau đó, mình lao vào hoạt động tuyển thành viên câu lạc bộ. Tham gia nhiệt tình luôn, đến khi bận rộn cả ngày, về ký túc xá. Mở cửa ra thì thấy ba bạn cùng phòng cùng nhìn mình. Ánh mắt Lương Khải mang chút bực bội. Lý Mặc, sao cậu làm hỏng đồng hồ của Từ Khôn? Còn giấu đi nữa chứ? Mình ngớ người luôn. Cái gì cơ? Cậu không biết xin lỗi à? Làm Từ Khôn buồn tới phát khóc luôn rồi. Trương Vân Giật cũng hùa theo. Nghe vậy, mình nhìn vào trong. Quả nhiên, Từ Khôn đang ngồi giữa phòng. Mắt đỏ hoe. Đồng hồ gì cơ? Mình không biết gì hết. Từ Khôn bật dậy ngay. Mặt đầy vẻ tủi thân. Lý Mặc, mình biết. Lần trước mình chiều cậu nên cậu không vui. Mình có thể xin lỗi cậu. Nhưng sao cậu lại làm hỏng món quà sinh nhật bố mình tặng chứ? Mình bỗng thấy bực bội, cắt lên một chút. Cậu bị điếc à? Mình nói rồi, không phải mình, phiền quá. Từ Khôn chưa kịp nói gì, Trương Vân Giật đã nổi cáu trước. Lý Mặc, cậu đừng vì nhà nghèo mà ghét người giàu nhé. Từ Khôn làm gì cậu đâu. Mà cậu làm hỏng quà của người ta. Lương Khải thêm vào, nhà làm công nhân đúng là chẳng có tí ý thức nào. Đồ vô dụng, tự dưng lôi cả nhà mình vào. Nghe mấy lời ngọt nhạt mà giả tạo này, Từ Khôn càng tỏ ra buồn thảm hơn. Lý Mặc, mình biết nhà cậu khó khăn. Từ Khôn tiếp tục tỏ vẻ tốt bụng, cậu xin lỗi mình là được. Mình không bắt cậu đến đâu. Cửa ký túc xá dần đông người đứng xem. Ai cũng chỉ trỏ mình. Đúng lúc đó, mình vô tình thấy khóe miệng Từ Khôn nhếch lên một nụ cười lạnh. Rõ ràng là bịa đặt trắng trợn. Mình lập tức nói, được thôi. Cậu đã chắc chắn là mình làm hỏng thì gọi cảnh sát đi. Nghe thế, mắt Từ Khôn thoáng chút hoảng loạn. Gọi cảnh sát à? Mình còn chưa chạm vào đồng hồ cậu. Nếu cậu nói mình làm hỏng thì trên đó chắc chắn có dấu vân tay mình. Đi kiểm tra đi. Nếu là mình làm, mình đền gấp 100 lần. Còn nếu cậu vu oan, chỉ cần xin lỗi mình trước mặt mọi người thôi. Cậu dám không? Lời mình nói chắc như đình đóng cột.
Từ Khôn thoáng chốc lùi lại, hơi lảo đảo. Trương Vân Giật nói ngọt nhạt, giả vờ gì chứ? Gấp 100 lần, cậu nghèo thế có đền nổi không? Sau đó Từ Khôn mới cố tỏ ra bình tĩnh, thôi bỏ qua đi. Nếu cậu không muốn xin lỗi thì thôi. Không sao đâu. Trương Vân Giật lập tức bực mình. Khôn Khôn, đừng nể mặt cậu ta, gọi cảnh sát đi, loại người này đáng bị nhốt vài ngày. Từ Khôn vẫn liên tục xua tay. Miệng bảo, cùng phòng với nhau. Đều là bạn cùng phòng, mình không muốn làm to chuyện. Mình chán chẳng buồn đôi còn nữa. Đóng sầm cửa ký túc xá lại. Nằm lên giường mình. Lôi cuốn sổ tay ra. Gạch bỏ dòng không gây mâu thuẫn với bạn cùng lớp. Thôi, kệ đi vậy. Từ lần đó trở đi, bạn cùng phòng không chỉ dừng ở việc không thèm nói chuyện với mình, mà hễ có cơ hội là lại châm chọc mình vài câu. Đi thì nhớ cất đồ kỹ vào. Có người tay chân không sạch sẽ đâu. Trương Vân Giật liếc mình một cái. Cất đôi giày mới mua của cậu ta đi. Đầu óc đúng là có vấn đề. Tối trước ngày huấn luyện quân sự, Từ Khôn ra ngoài. Kết quả là quản lý đến kiểm tra phòng, chẳng biết ai báo cáo. Bảo tối nay có người không về ký túc xá, chứ bình thường phải tối thứ 6 mới kiểm tra mới đúng. Chuyện này lan ra. Từ Khôn lập tức đổ lỗi cho mình. Báo cáo hả? Từ Khôn nghiến răng nhìn mình. Lý Mặc, cậu xong chưa đấy? Mình khó chịu quay đầu lại. Có bệnh thì đi khám đi. Đừng đổ cho mình mà sổ lung tung. Từ Khôn nhìn chằm chằm mặt mình, nói một câu đầy bực bội. Đúng là dân quê chẳng có giáo dục. Làm cả phòng bị trừ điểm, chẳng biết xấu hổ gì cả. Nghe vậy, mình bật dậy khỏi giường ngay. Cậu dùng đầu làm chậu chứa nước à? Không phải cậu không về thì phòng mình bị trừ điểm sao? Còn mặt mũi mà kêu ca, hai bạn cùng phòng khác không những không bênh mình, mà còn nhìn mình khó chịu. Nếu không phải cậu mách lẻo, phòng mình bị trừ điểm sao nổi. Khôn Khôn sắp thừa kế công ty nhà rồi. Người ta ra ngoài là bình thường thôi. Còn cậu thì cứ gây chuyện suốt. Nói nghe cứ như thật ấy. Xít nữa mình tin luôn. Thôi, kệ cậu ta đi, tụi mình đừng quan tâm nữa. Từ Khôn liếc nhìn mình hai cái, rồi quay đầu đi. Huấn luyện quân sự bắt đầu rồi. Khoảnh khắc thầy giáo bước vào sân tập, mình bỗng thấy quen quen. Nhìn kỹ lại, trời đất ơi, đây chẳng phải anh chính nhà mình sao? Anh Phương chính là anh hàng xóm hồi nhỏ của mình. Hồi mình học cấp 3, nghe nói anh ấy đi lính. Không ngờ giờ lại thành giáo viên huấn luyện của mình luôn. Khi anh ấy nhìn thấy mình trong đội, mình cũng thấy rõ mắt anh sáng lên, nở một nụ cười tươi. Đứng nghiêm, tư thế quân sự rồi nắng gắt. Đứng tận 3 tiếng đồng hồ. Trên mặt các bạn trong lớp, ai nấy đều lộ ra chút vẻ mệt mỏi, ít nhiều gì cũng có. Hàng 4, số 6, cậu cứ động đậy suốt thế là sao? Từ Khôn bực bội bước ra khỏi hàng. Ánh mắt thầy giáo sắc như dao, vừa nãy cậu cứ nhúc nhích mãi. Động cái gì mà động thế, chỉ mới đứng có 3 tiếng thôi mà. Mình tưởng Từ Khôn sẽ nhận lỗi. Ai ngờ cậu ta ngồi phịch xuống đất luôn. Anh chỉ là giáo viên huấn luyện thôi. Lên mặt gì chứ, tin tôi gọi bố tôi không? Để bố tôi thay anh ngay tức khắc. Nghe câu này xong, mình ngạc nhiên luôn, kiểu này gọi là gì nhỉ? Không biết thì không sợ chắc vậy. Thay tôi à? Anh chỉ nhíu mày nghiêm nghị. Nếu cậu làm được thì tôi phục luôn. Giỏi lắm đấy. Nhưng chừng nào tôi còn ở đây 1 phút thì đứng dậy ngay, đứng tư thế cho đàng hoàng. Từ Khôn cãi lại. Tại sao chứ? Lâu thế này rồi. Ai mà chịu nổi đâu chứ? Anh chính trừng mắt nhìn cậu ta, rồi quay sang mình. Hàng 3, số 4, ra đây. Mình lập tức đứng thẳng lưng, bước ra một cách ngay ngắn. Đây mới gọi là đứng tư thế quân sự. Anh chính lôi mình ra làm gương luôn. Từ Khôn liếc mình đầy khinh khỉnh. Đứng tư thế mà cũng làm quá lên được. Có giỏi ra ngoài đời đứng tư thế cho người ta xem đi. Xem có ai trả tiền cho cậu không? Nhà kiểu gì thế không biết. Người không biết còn tưởng cậu là đại gia đấy. Đứa trẻ tốt mà lại bị dạy thế này. Anh chính cũng bực mình lắm. Cười lại nhìn cậu ta. Được, cậu cứ ngồi đấy đi. Để mọi người đứng đây với cậu luôn. Nghe xong câu này, các bạn trong lớp bắt đầu xì xào khó chịu. Quay sang nhìn Từ Khôn với ánh mắt không mấy thiện cảm. Từ Khôn chừng mình một cái, lầm bầm rồi đứng dậy, trở lại đội hình. Còn mình thì được làm đội trưởng luôn. Chưa vừa ăn cơm xong, mình nhận được tin nhắn từ anh Chính, bảo mình ra chỗ lấy nước gặp anh ấy, hỏi thăm trường mới có quen không, sống với bạn cùng phòng thế nào. Mình với anh quen nhau hơn chục năm rồi, quan hệ thân thiết như anh em ruột vậy, giống như người nhà luôn. Anh không thấy hôm nay sao? Cái cậu đại thiếu gia kia chính là bạn cùng phòng em đấy.
Anh Chính cười, anh cũng không trách em không bị bắt nạt chứ. Đùa gì thế anh? Em là ai chứ? Ai mà bắt nạt nổi em? Đúng là buồn cười thật. Có gì thì cứ tìm anh nhé. Sau khi trò chuyện với anh Chính xong, quay lại sân tập. Các bạn trong lớp lập tức nhìn mình với ánh mắt khó hiểu. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Một bạn khá thân với mình nhắn tin WeChat hỏi mình. Cậu thật sự thân thiết với thầy giáo hả? Cái gì cơ? Tư Khôn nói sao? Cậu ta bảo thấy cậu với thầy ở chỗ lấy nước. Nói cậu với thầy thân lắm, khó mà tin nổi. Trời đất ơi, mình nhíu mày ngay tức khắc. Thảo nào mọi người nhìn mình kỳ vậy? Đúng là Từ Khôn luôn. Mình hét lên một tiếng. Mắt Từ Khôn thoáng chút hoảng hốt. Làm gì mà hỏi? Cậu còn dám hỏi à? Cậu bịa chuyện kiểu gì mà cũng dám thế hả? Từ Khôn nghe mình nói vậy, liền đáp lại ngay. Giả vờ gì chứ? Mình thấy hết rồi còn chối. Thảo nào cậu được làm đội trưởng? Hóa ra là nhờ thân với thầy giáo hả? Lời Từ Khôn càng nói càng khó nghe. Chặn đúng vào điểm mình ghét luôn. Lui thì trời yên biển lặng. Nhịn một lúc thì chẳng muốn nhịn nữa. Không nhịn được thì thôi, kệ cậu ta vậy. Nghĩ tới đây, cả người mình chỉ muốn nhảy lên phản bác luôn.